Bé gái xinh xắn nằm trong khe nhẹ nhàng nâng đỡ cho anh cu. Một ngày đẹp trời thấy anh cu nứng, bé gái thấy sợ nên teo lại. Anh cu có biết lúc em buồn là khi thấy anh cu đang đái. Nước đáy khai ngấy nó dính lông rồi nhẹ nhàng rơi xuống chân giái. Nước đáy khai lắm, khai đến nỗi khiến cho lông giái em rụng dần. Anh cu ác lắm, anh không còn là cu của em như trước kia. Trách giái thật ngốc, tại sao có thể yêu một người thật vô tình. Khiến giái đau khổ, không cảm xúc bất lực nhăn nheo là vì cu. Này cu ơi, anh nhớ không lúc con